còn rất nhiều video chưa đăng lên Facebook. Các bạn cài app Feedy để xem thêm nhé! Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món chân gà ngâm chanh. Chân gà các bạn làm sạch và cắt đi bộ móng bẩn của chân gà đi. Chặt ra làm 3 khúc. Cho khoảng tầm 2 lít nước vào nồi. Đổ chân gà vào. Thêm một chút gừng, chút muối và một chút rượu trắng. Các bạn đun nhỏ lửa từ 10 đến 15 phút. Lưu ý là vớt bỏ phần bọt khi nổi. Các bạn vớt chân gà ra, cho nước lọc đun sôi để nguội vào để ngâm chân gà để giúp cho chân gà được giòn hơn. Ớt các bạn thái nhỏ ra nhé, chọn những loại ớt xanh và ớt đỏ để cho màu sắc nó hấp dẫn hơn. Chanh các bạn gọt bỏ vỏ. Bắt đầu thái lát dày. Rau mùi các bạn sắt nhỏ. Tỏi các bạn đập dập ra. Cho khoảng 2 muỗng canh nước tương, 1/2 muỗng canh đường,
1/2 muỗng canh giấm, 1 muỗng canh nước lọc, 1/2 muỗng canh dầu mè. Khuấy đều lên. Bắt đầu đổ hỗn hợp mà mình vừa sơ chế ban đầu vào, cho chân gà vào, trộn đều lên. Các bạn ướp chân gà trong khoảng 5 tiếng đồng hồ để chân gà được ngấm gia vị hơn. Chúc các bạn thành công.